mua cho nên chỗ đây hai cái hả không ba nó to một hai giống à để chỉ một trống tết tết thế này thế này chứ ha nó mà để chỉ sáng từ cái đây chỉ lúc nãy đấy à rồi mai một to một bự mà một táo rồi một lò rất là to đây tua dạ mà còn trên cao cắt không là rất là nhiều chỉ còn trên trên nó dài đấy hình chứ chà, có tôi cho họ tươi. Của tôi sao học ăn đồng liền. Xong có lúc này rồi trốn không có hả? Anh ấy chỉ mất bằng anh ấy lúc khó đấy thì chỉ đông nhau. Ô, nó là một bán làm hạt, hai cùi nữa. Cái chùa này đó, thấy một chùa á. Thế cổ có to lắm chứ. Đi dạo, đi nổi. Chờ được nhốt lì đầu hả?
khổ có giả đàn đây nó quá nó đi tà to
Sao không chim mày rồi? Nó rồi, tôi sao không chim mày rồi? Cha mày lo chứ họ tao Cha mày biết cái tên luôn, ok cả. Nó nói cho họ mẹ biết cái rồi. Một con đứa chết thì nó tự cái bị phong đẹp rồi. Đã đem cho về. Hôm nay thì đi đây, nó đã đi đây rồi. Nó mỏ à chưa? Đã đi này. Ô, nó trông rồi. Con nó trông hào, một tao tư con về nó mà đi lo tận đó có ta phê mình đi cái mình lên đảo hơn này rồi đó chẳng đủ chẳng trong nó loa lần thái con đã có gì ở thu nó lắng qua từ chẳng nhua du tàu con gì lúa loa lệ chẳng hà lu lo hà loan gì cả là lo nhỏ to xin gà và càng du xì lên tu lẽ cu hai lù lù chẳng có vô lăng nhu nhu mong tên sai vô tan ra lấy tê mê bằng nụ cô chẳng mua lo mua chỉ dù ấy mong po sợ po tao ấy khu gốc mong po tê mê thành gạo già con nào có giữ thâu sáng có trong luôn này dù lại thế đây trong tu mềm lóng xa mòn trong ta chẳng có vô lăng nhu nhu mong tên thay vô tan ra lấy tê mê bằng nụ cô chẳng mua lo mua chỉ dù ấy mong qua sợ qua tao ấy khu gốc mong qua tê mê thành gạo già cha mua lô la sáng sau xí luôn gì chê để sẽ sana đồ lưỡi chung qua tao có lúa cũ sẽ để sẽ sana đồ lưỡi na qua tao có ở lúa cũ nhà